Cục trưởng, có thể kết thúc vụ án này được chưa? Kết đi. Cậu đi viết báo cáo kết án. Rõ. Tôn Quang Đại, tôi phải thừa nhận, lần này anh phán đoán chính xác. Không phải tôi, là cựu liên trưởng. Cục trưởng Lý này, nghe vụ chuyện gì mới sáng sớm đã gọi tôi tới rồi. Ngài không về à? Cả đêm không ngủ. Tối qua có đồng chí bên quân doanh tới tìm tôi. Họ tới tìm ngài làm gì? Có liên quan tới chuyện lãnh đạo. Tôi gọi ông tới là để thương lượng với ông, xem đại hội tuyên dương có thể tổ chức sớm. Cục trưởng, sợ là không được. Đại hội tuyên dương được định khai mạc vào tuần sau. Chuẩn bị từ bây giờ đã hơi gấp gáp. Nếu muốn tổ chức sớm, sợ là... Đây coi như là nhiệm vụ của tôi cho ông. Cho dù là tối giản mọi thứ, cũng phải tổ chức sớm. Hơn nữa phải thông báo với các phóng viên liên quan tới hiện trường. Gấp như vậy, không lẽ ngài có chuyện gì? Bây giờ rất khó nói là không có chuyện gì. Chỉ sợ không đủ thời gian. Cho nên, nói thế này đi. Trước khi tôi vẫn chưa bị tước quyền, có một vài người chúng ta phải bảo vệ, như một số điều chỉnh và sắp xếp nhân sự. Chúng ta vẫn chưa làm xong, nên nhanh chóng giải quyết. Ví dụ như đồng chí Tiền Hữu Căn. Nói thật, chúng ta nợ người ta quá nhiều. Cho nên ông phải mau chóng xử lý chuyện này. Được, tôi sẽ xử lý. Đồng chí Triệu Xuân Hoa. Thế nào? Tôi giúp anh. Anh còn. Hai người đừng cãi nhau nữa. Tôi giúp anh đấy. Anh còn. Thấy em là anh yên tâm rồi. Còn mập ra, tên Tôn Quang Đại này, anh ta đâu? May mà có anh Tôn. Đúng, công tác bảo mật của anh ta làm chu đáo thật đấy. Được rồi. Các đồng chí, dừng tay đã nào. Xưởng chúng ta có thêm một người mới, tên là Triệu Xuân Hoa. Mọi người vỗ tay hoan nghênh nào. Cô ngồi dịch ra kia chút nào. Xuân Hoa, cô ngồi ở đây đi. Tôi giao cô ấy cho mọi người nhé. Mọi người giúp đỡ cô ấy chút nhé. Được, không thành vấn đề. Mọi người làm việc đi. Tôi đi đây. Cô cũng tới. Anh cũng ở đây sao? Giờ nhà giao cho chính phủ rồi, cũng không có tiền thuê nhà.
Trong nhà còn có người. Tôi cũng không có tài cán gì. Lớn tuổi rồi, cũng không học được gì, nên tới đây dán hộp giấy. Anh Quang, không sao. Đây là tự lực cánh sinh mà. Đúng vậy, lao động là vinh quang. Đúng, cô xem, đến cả hoàng thượng, không, Phổ Nghi cũng từng dán hộp giấy. Chuyện này có là gì đâu. Phải, đúng thế. Cô xem, chỗ này có cái khe này. Cô cứ gập men theo cái khe này. Quốc tử, cậu xem. Quốc tử, không, tư lệnh, cậu xem khi nào cuộc chiến cách mạng của chúng ta bắt đầu. Đúng đấy. Ai bảo ba cô ấy là phần tử địa chủ, lại không quan tâm đến mình. Tôi hiểu rồi. Đại Quốc, cậu định dùng hành động cách mạng gan dạ để tiến hành chuyên chính cách mạng với gia đình cô ấy. Chờ cô ấy chủ động tìm tới, cậu lại tiến hành cách mạng lãng mạn với cô ấy. Chiêu này cao minh. Nhà ai vậy? Đồ ngốc. Tư lệnh nhà chúng ta thích ai? Cô ta. Đi thôi, đẩy xe. Được. Ai vậy? Quan gia. Là tôi. Đại Lực à, mau vào đi. Thục Phân à, vào đi. Mời ngồi. Nào. Đừng đứng nữa. Ngồi đi. Không ngồi nữa. Nhà anh vẫn chưa kịp nấu cơm nhỉ? Mới đang thu dọn cái này. Phải. Mọi người đừng nấu cơm nữa. Chúng tôi làm ít bánh chẻo, nhưng thịt lợn đấy. Mọi người ăn đi. Ăn đi. Mau cầm lấy. Quan gia. Anh xem, sao lại sinh ra cái thằng nghịch ngợm như vậy? Hôm nay tôi chặn nó ở ngõ. Tôi định cho nó một trận. Anh chị yên tâm. Tối nay nó vô sẽ đánh gãy chân nó. Cậu đừng như vậy. Bây giờ chúng tôi xin lỗi hai người trước thay nó. Xin lỗi. Đại Lực, cậu nặng lời rồi. Đừng vậy, cậu nặng lời rồi. Đại Quốc, chúng tôi nhìn nó trưởng thành từ nhỏ đến lớn. Nó chỉ hơi nghịch ngợm thôi, không có gì nghiêm trọng cả. Phải, trẻ con nghịch một chút cũng không sao. Anh xem, nhà cửa bị nó làm bẩn hết rồi. Mọi người để đấy đi, để chúng tôi dọn. Không, đúng, để chúng tôi làm. Không cần đâu, chúng tôi đang dọn rồi. Chúng tôi đang dọn tủ sách. Đại Quốc làm như vậy vừa hay là giúp chúng tôi. Phải, không sao đâu. Chị Bạch, vậy chị ăn chút gì đi? Tư vấn. Mọi người ăn bánh chẻo, cũng coi như tha thứ cho chúng tôi. Được, chúng tôi sẽ nhận. Được rồi, vậy mọi người ăn đi. Xin lỗi nhé, không tiễn hai người nữa. Đi thong thả nhé. Có đừng như vậy nữa. Thực phẩm phụ trong sổ tháng này của nhà họ đều ở đây cả. Cho con ăn đi. Tư Vân, con không ăn. Xuân Hoa, anh không béo nhiều so với trước đây đúng không? Anh mặc cảnh phục đẹp lắm. Đẹp trai hơn Tôn Quang Đại nhiều. Anh sao vậy? Cứ lôi anh Tôn vào làm gì? Không có anh Tôn, anh cũng không có bây giờ. Nhưng nói đi nói lại, chuyện này họ cũng không sai. Nhưng nếu không có anh giúp, vụ án của anh ấy cũng không phá nhanh như vậy. Chờ đại hội tuyên dương kết thúc, ngày tháng anh về cục cảnh sát không còn xa nữa. Tới lúc đó, anh cũng không cần nhìn sắc mặt mấy người trong công xưởng. Chim én, chim sẻ sao hiểu được chí lớn của Thiên Nga? Thiên Nga không cần ngủ à? Ngủ chứ Xuân Hoa. Anh mong tới ngày mai quá mất. Sao thế? Anh định mặc cảnh phục đi ngủ à? Mặc đi ngủ luôn. Đi ngủ.
Sở trưởng Trương, tôi thấy có người tỏ vẻ kiêu ngạo rồi. Được rồi, nên khiêm tốn thì phải khiêm tốn. Anh là đồng chí Tôn Quang Đại phải không? Đúng, là tôi. Chúng ta ra ngoài một chút. Sao vậy? Tôi tìm anh có chút chuyện. Chúng ta ra ngoài nói. Được. Các đồng chí, tại đại hôn hôm nay, chủ yếu là để tuyên dương các cá nhân và các tập thể tiên tiến trong thời gian vừa qua. Trước khi tuyên dương, đầu tiên tôi xin biểu dương một đồng chí. Đồng chí này đã có đóng góp đặc biệt trong công việc của công an chúng ta. Đồng chí này vốn dĩ là một thành viên trên chiến tuyến của chúng ta, nhưng vì nhiều lý do khác nhau mà tạm thời rời khỏi vị trí công tác. Nhưng đồng chí ấy vẫn luôn ra sức giúp đỡ cho công việc của chúng ta, phá được nhiều vụ án lớn nhỏ, như vụ nổ tại khu thương mại Vệ Hồng này. Nhờ có sự giúp đỡ của anh ấy mà giúp ta có thể phá vụ án nhanh chóng. Đồng chí này chính là người của Sở Kim Thủy Kiều, nguyên là cán bộ công an, Tiền Hữu Căn. Đồng chí Tôn Quang Đại, chúng tôi anh cung cấp một chút về tình hình của Tiền Hữu Căn và cả tình hình truy bắt đặc vụ địch tại quán trà năm đó. Anh hãy viết đúng như sự thật để chúng tôi báo lên cấp trên. Được. Đồng chí Tiền Hữu Căn, vì những vấn đề trong quá khứ của anh, sau khi được các phòng ban cấp trên suy xét, không phê chuẩn đơn xin về lại Bộ Công an của anh. Dừng tay cho tôi. Phó cục trưởng Lý đâu? Lý Ngọc Sơn cách ly thẩm tra rồi. Cách ly thẩm tra. Tại sao? Cậu xem cái này đi. Bây giờ ông ấy ở đâu? Đừng quan tâm ông ấy nữa. Cậu nên lo cho mình đi. Tôi đã xem qua hồ sơ của cậu rồi. Cậu hiểu rất rõ về Lý Ngọc Sơn. Đúng, tôi hiểu ông ấy rất rõ. Cậu là cán bộ dưới quyền của Lý Ngọc Sơn. Cậu nên chủ động giúp tổ chức điều tra Lý Ngọc Sơn. Đúng. Tôi là cán bộ dưới trướng ông ấy. Khi tôi là quân nhân, ông ấy là liên trưởng của tôi. Khi tôi là liên trưởng, ông ấy là đoàn trưởng. Còn bây giờ, ông ấy là cục trưởng của tôi. Tôi không biết cái phản cách mạng mà ông nói. Tôi chỉ biết sự kiện 12 tháng 4, Quốc dân đảng đã giết cả nhà ông ấy.
Trong thời kỳ phản công chống càn quét, một mình ấy đã giết hàng chục tên Nhật. Trận đánh ở Tháp Sơn, ông ấy có bao nhiêu vết sẹo trên người? Ông nói ông ấy phản cách mạng. Ông thấy ai phản cách mạng như vậy chưa? Tôi muốn nói cho ông biết, tôi không tin Lý Ngọc Sơn phản cách mạng. Không có ông ấy thì không có Tôn Quang Đại này. Về nhà. Đi mau. Nói bao nhiêu lần rồi, đừng qua lại với thằng nhóc nhà họ Tôn. Con cứ không nghe. Sao mà khốn nạn thế nhỉ? Sao anh nói con gái như vậy? Im miệng. Con không bám theo anh ấy. Là anh ấy tan học tới tìm con. Ba đừng có gọi anh ấy là thằng nhóc nhà họ Tôn. Anh ấy tên là Tôn Vệ Quốc. Tôi không hiểu. Ba và bác Tôn có mâu thuẫn với nhau. Tôn Vệ Quốc đâu chọc gì ba. Sao ba cứ mắng anh ấy như vậy? Ba nói cho con biết, nhà họ Tôn không có ai tốt. Nhấc chân. Ba nói này, ba biết con nghĩ gì. Chỉ cần có ba ở đây, con đừng hòng. Ba thích nghĩ gì thì nghĩ. Con thích ở bên ai là việc của con. Ba không quản con nhãi này. Giỏi nhỉ? Còn biết cãi lại. Ba, đừng đánh. Tránh ra, con sai rồi. Ba. Thằng nhãi, biết ra tay rồi nhỉ? Ba, đừng đánh nữa. Biến. Biến ra ngoài. Biến thì biến. Ba không nói lý. Ba. Ni Nhi. Ni Nhi. Ni Nhi. Biến hết đi. Mẹ. Bức ảnh mẹ hồi trẻ đẹp thế này, giữ lại không được sao? Đốt thì tiếc lắm. Càng là những thứ đẹp đẽ. Cũng giống như bông hoa kia, lúc này rất đẹp, khiến người ta ngưỡng mộ. Nhưng bông hoa cũng không thể nở mãi. Chờ nó khô héo, tàn úa rồi rơi xuống đất, biến thành dưỡng chất nuôi đất đai, để cây này mỗi mùa xuân đều có thể nở ra những bông hoa xinh đẹp. Đó cũng là một điều tươi đẹp. Mẹ, những lời mẹ nói hôm nay, con thật sự không hiểu nổi. Cứ để những điều tốt đẹp giữ lại trong ký ức đi. Ba con sắp về rồi. Mẹ đi nấu cơm đây. Nói đi là đi. Được. Có giỏi thì đừng về nữa. Hữu Căn. Làm cái gì? Tôi nói chuyện với anh. Im miệng đi. Tôi không muốn nói chuyện với anh. Tôi biết chuyện này ảnh hưởng tới anh rất lớn, nhưng phải tin tôi.
Tôn Vệ Quốc, đã mấy giờ rồi? Mau dậy đi rồi dọn dẹp nhà cửa. Còn nữa, anh nhớ chuyện em nói đấy. Anh nhớ phải nhận lỗi với đại biểu Lưu. Thái độ của anh là không đúng. Biết chưa? Em biết bao nhiêu năm nay, tình cảm của anh và cựu liên trưởng như cha con. Anh nhất cảm thấy cựu liên trưởng bị oan. Nhưng mà cái gì? Không có nhưng gì hết. Ông ấy chắc chắn bị oan. Ông ấy là người thế nào? Anh hiểu nhất. Anh chỉ nói sự thật thôi. Em bảo anh nhận lỗi gì với đại biểu Lưu? Tôn Quang Đại, anh đừng dùng tình cảm để xử lý mọi chuyện. Từ khi xây dựng đất nước bao nhiêu năm nay, cả môi trường chính trị xảy ra thay đổi rất lớn. Anh không thể cứ dùng phương thức lỗ mãng trên chiến trường để giải quyết vấn đề. Anh phải theo kịp thời đại này. Anh hiểu không? Anh không hiểu. Nếu giống như em nói, anh thà không theo thời đại này. Đồng chí Tôn Quang Đại, anh nghĩ kỹ lời em nói đi. Em đi làm đây. Ăn gì đi. Cảm ơn anh. Tôi không ăn nổi. Có chuyện gì mà không nuốt nổi cơm? Xuân Hoa và bọn trẻ về rồi còn gì. Anh đúng là nhiều tâm sự thật đấy. Nhà máy tốt thế. Cũng chẳng có việc gì. Thoải mái mà. Có gì đâu. Mau ăn khi còn nóng đi. Tôi không nhìn nhầm chứ. Đây không phải là tiền hữu căn à? Sao anh lại ở đây? Anh không phải đang ở công an sao? Trở về để kiểm tra à, cậu tử? Sao không nói gì vậy? Học cách cúi đầu làm người đi. Đừng dậy. Cứ cứng cổ mà đối đầu với tôi. Nhìn chưa? Tiền hữu căn sợ rồi. Cậu tử, cậu thật sự trở thành chó rồi. Chúng ta cũng lâu rồi không gặp nhỉ? Tôi muốn cậu mắng vài câu cho thỏa lòng, coi như là quà gặp mặt của tôi. Cứ phải bắt tôi mắng vài câu mới vui à? Tôi thật sự phải mắng cậu vài câu. Đừng cứ hùa theo người khác. Bảo cắn ai thì cắn. Thật sự thành chó rồi. Phản rồi à? Các anh định làm gì vậy? Làm gì thế? Thầy cái gì cơ? Hôm nay cậu dám động vào anh ấy. Tôi không làm thầy cậu đâu. Thầy, anh là thầy của tôi, nhưng ta không phải. Anh vừa nghe anh ta nói gì chưa? Hôm nay chúng ta sang bên đó đi. Chào ông. Ông tìm ai thế? Bác sĩ Trịnh. Bác sĩ Trịnh nào thế? Trịnh Tân Lan. Trịnh Tân Lan đang dạy học ở phòng học nhỏ bên kia. Cảm ơn. Ông đi cẩn thận nhé.
Ba ơi! Từ khi tôi học y, tôi đã đặt ra mục tiêu phải trở thành người như Nightingale, cống hiến cả đời cho sự nghiệp y tế. Mặc dù bây giờ không gian khổ như thời chiến tranh, nhưng chúng tôi làm công việc cứu người cao quý. Điều này đòi hỏi những nhân viên y tế chúng ta phải luôn kiên trì với tinh thần phục vụ nhân dân, luôn đặt bệnh nhân lên hàng đầu. Vừa nãy đồng chí Trịnh Tân Lan nhắc đến Florence Nightingale, người nhân viên y tế vĩ đại. Tôi cảm thấy rất xúc động và vui mừng. Có người không biết bà Nightingale xuất thân từ một gia đình vô cùng giàu có, bên cạnh có giúp việc, thường xuyên tham gia các buổi tiệc rượu, salon. Nhưng khi cô ấy còn rất trẻ, đã vô cùng chán ngán với cuộc sống mục nát, trống rỗng của tầng lớp tư sản, và dấn thân vào công việc y tế chiến trường đầy gian khổ và cam go. Hiện nay sự nghiệp cách mạng của chúng ta vẫn đang diễn ra rầm rộ và sôi nổi. Chúng tôi cần những nhân viên có tư tưởng tiên tiến, sẵn sàng cống hiến. Tôi mong đồng chí Trịnh Tân Lan sẽ trở thành Nightingale của Trung Quốc chúng ta. Buổi họp hôm nay đến đây thôi. Tan họp. Đồng chí Tân Lan, cô chờ chút. Bây giờ Phó Viện trưởng Dương đã thay vị trí của Viện trưởng Từ. Vị trí Phó Viện trưởng vẫn còn trống. Tôi thấy cô rất thích hợp cho vị trí này. Thật sao? Nhưng mấy hôm nay tôi xem tài liệu hồ sơ của cô. Trước khi giải phóng, cha cô là một thương nhân lớn nổi tiếng ở Bắc Kinh. Phải. Trước kia cha tôi là thương nhân, nhưng tôi đã dành trọn tấm lòng cho cách mạng từ lâu rồi. Trước đây tôi cũng đã báo danh nhập ngũ, nhưng lần đó bị bệnh mãi nên chưa thực hiện được. Tôi hiểu. Chồng cô là anh hùng chiến đấu. Hai vợ chồng đều là những đồng chí giỏi, nhưng xuất thân gia đình ảnh hưởng rất lớn tới con người. Đôi khi nó thấm sâu vào tận xương tủy. Như cha của cô, ông ấy vốn là nhà tư bản bóc lột công nhân trong xã hội cũ. Chúng ta phải kiên quyết thực hiện. Chính sách chuyên chính đến cùng. Tôi mong cô có thể xác định rõ lập trường, vạch rõ ranh giới với tầng lớp lạc hậu đó. Nhưng cô vẫn phải cảnh giác, đừng để bị gia đình liên lụy. Phải luôn tỉnh táo. Bác sĩ tận tâm như cô cũng chẳng được mấy người. Cho nên cô càng phải tích cực tiến bộ, mau chóng vạch rõ ranh giới với gia đình. Chỉ khi cô tốt, họ mới thể tốt. Tài liệu giấy kia, nếu cô thấy khó, tôi có thể viết giúp cô.
Diện Triều. Tới rồi à? Đi thôi. Ba về rồi à? Về rồi. Đến bệnh viện có gặp được Tân Lan không? Gặp rồi. Lan Lan họp mấy cuộc họp. Nó bận lắm. Sau này ba đừng đi tìm nó nữa. Trong lòng nó chỉ có công việc. Con làm gì thế? Con tháo nó ra. Đừng tháo. Bác sĩ đã bảo đừng tháo rồi. Chỗ này vừa đau vừa ngứa. Không được. Làm gì thế? Sao con phải khổ vậy chứ? Sao cứ phải cãi nhau với đám trẻ kia? Đám trẻ đó thật đáng ghét. Con không chịu được. Là ba hại cái con. Là quá khứ của ba liên lụy tới các con. Nếu không các con cũng không tới nỗi khốn cùng như vậy. Ba đừng nói như vậy. Ai bảo con là con trai ba chứ? Cả đời này con đều là con trai ba. Con chưa từng hối hận vì điều đó. Con càng nói như vậy, ba càng thấy khổ thẹn. Nếu con sống tốt, ba còn thấy dễ chịu. Con trai, ba không có yêu cầu gì. Ba chỉ mong con đừng có cái nhìn với em gái. Con bé không sai. Giờ con bé không bị gia đình chúng ta liên lụy. Đó là niềm an ủi nhất của ba. Sở dĩ nó mạnh mẽ, kiên trì như vậy là vì trong lòng nó có một thế giới trong sáng và đẹp đẽ hơn người khác. Cho nên nó mới cố gắng hết sức để bảo vệ thế giới trong sáng, đẹp đẽ của nó. Nó không cho phép bất kỳ thứ gì vấy bẩn thế giới ấy, dù cho là tình thân. Con trai, Lan Lan mãi mãi là em gái đáng yêu của con. Là em gái ruột của con. Anh Diện Triều, chúng ta sắp tốt nghiệp rồi. Nhưng học đại học Bắc Kinh là ước mơ của em. Bây giờ xem ra không có cơ hội học đại học rồi. Công việc càng không thể. Anh nói xem, sau này chúng ta phải làm sao? Đừng nghĩ nhiều. Ít nhiều làm gì chứ? Anh tin Chủ tịch Mao sẽ không bỏ mặc chúng ta. Hơn nữa, em nhìn anh đi, làm gì mà không được, đúng không? Nhưng ngoài học ra, em không biết làm. Lần trước em vá quần áo cho anh còn khá tốt mà. Thật đấy. Anh Diện Triều, anh thật sự định đi vùng nông thôn Đông Bắc sao? Phải, với xuất thân gia đình của anh nghĩ anh nhất định đến đó. Nhưng không sao,
Người khác có thể đi, anh cũng có thể. Nếu anh quyết định đi, vậy em cũng đi. Không được, Tư Vân, em không cần làm việc. Anh đừng khuyên em nữa. Em nghĩ kỹ rồi. Tuy sau khi chúng ta đến Đông Bắc, chắc chắn cuộc sống rất vất vả, nhưng chỉ cần ở bên anh, em thấy rất thoải mái. Hơn nữa, bây giờ mỗi khi nghĩ tới vùng đất rộng lớn ở Đông Bắc, chúng ta dựa vào nhau mà sống, em lại cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Tư Vân, sau này anh có thể không giàu có, nhưng em hãy tin anh. Những gì của anh thì cũng là của em. Anh Diện Triều, chỉ cần có anh bên cạnh, em không sợ gì nữa. Chỉ là cái gì? Em lo cho cha mẹ em. Em mong họ sẽ vượt qua được giai đoạn khó khăn này.